Và đây là có khả năng anh sẽ khiến cho đối thủ bị hạ đốc eo. Những chiếc chân loạn trọn và đứng không nổi nữa rồi. Một cú right shot quá nặng. Isa sa inaabangan ng mga Pinoy boxing fans mga bro na pwedeng mag-world champion, itong undefeated na Pinoy boxer na WBA Asia Light Flyweight Champion na si Arvin Jan Pasiones, 19 years old, na may 9 wins, 0 loss at 5 knockouts sa kanyang kartada, na sa kasalukuyan mga bro ay nag-iensayo sa bansang Vietnam at ranked number 4 sa WBA. Kay Pasiones mga bro, makikita mo ang complete package ng isang boksingero. May lakas ang mga suntok na kung saan magaling din ito sa depensa, na may galawang tulad kay Terence Crawford na pwedeng magpalipat-lipat ng stance. Nakatapat ni Pasiones mga bro itong veterano at napakaangas na Thai boxer na si Sarawut Jamtong na may kartadang 7 wins at 7 knockouts. Kumbaga may 100% knockout rate mga bro sa kanyang kartada. Kaya ganito na lang ang inasal nitong si Jamtong mga bro, dahil gusto pala itong bumawi sa mga Pinoy mula nang pinabagsak ito ni Miel Fajardo sa loob lang ng 7 segundo sa kanilang laban. Kaya dito daw babawi si Jamtong sa batang Pinoy na si Pasiones, na nagmula naman sa knockout na panalo sa isa pang Thai boxer na si Bichit Uat. Kaya tara na mga bro, ating balikan kung paano pinabagsak ni Pasiones sa round 2 itong hambog na Thai boxer. Sa laban na ito mga bro, si Pasiones ay may kartadang 3 wins, 0 loss at 2 knockouts. Kontra naman sa Thai boxer na si Jamtong na may record na 7 wins, 3 losses at 7 knockouts sa laban na naganap sa Saigon Sports sa Vietnam. Sa panimula pa lang ng unang round mga bro, agresibo itong si Jamtong na kung saan gusto na itong tapusin ng maaga ang batang Pinoy na si Pasiones na tumatama din ng mga counters. Năm năm trước ở độ tuổi 13 thì dành cho mình những thành tích và có những trải nghiệm rất tuyệt vời tại Việt Nam. Và đây cũng là một những võ sĩ được dự đoán cũng sẽ tiếp tục gắn bó lâu dài với đất nước Việt Nam chúng ta. Đó chỉ là một tình huống đánh vào vai mà thôi. Cú swing hook rất nặng, nhưng rất may cho Sarawut Jamtong là anh đã không phải lãnh thủ trình diễn body show đến từ Sarawut Jamtong. Rất tốt. Đó là những cú đánh cực kỳ biến hóa đa dạng đến từ Pasiones. Bago matapos ang unang round mga bro, tumamang mga counters ni Pasiones, ngunit mas lalong nag-angas itong si Jamtong. Giây cuối cùng vẫn là một sự chủ động tấn công của Pasiones. Dito naman sa ikalawang round mga bro, tumitindi ang palitan ng mga suntok galing sa dalawang boxers na ito na gustong pabagsakin ang bawat isa. Còn động tác giả những tình huống thể hiện để nhằm đánh lạc hướng đối thủ đến từ Sarawut Jamtong. Đây là giai đoạn mà Sarawut Jamtong đang mula sa malakidlat na pinakawalan ni Pasiones mga bro, bagsak si Jamtong at dito na nakamit ni Pasiones mga bro ang pagkapanalo sa pamamagitan ng TKO sa round 2. Đây là một cú đấm, đây là một cú đấm và có khả năng anh sẽ khiến cho đối thủ bị hạ knockout. Những bước chân loạn choạng và đứng không nổi nữa rồi. Và đây là một cú đấm và có khả năng anh sẽ khiến cho đối thủ bị hạ knockout. Một cú right shot quá nặng đến từ Pasiones. Đây là những gì mà chúng ta đã dự đoán trước và 10 tiếng. At sa huling laban ni Pasiones mga bro, ay pinabagsak nito sa round 2 ang kapwa Pinoy
ang former world champion na si Mark Cuarto, ngunit nauwi sa split decision na panalo ni Pasiones. Salamat sa inyong suporta mga bro at sa susunod nating mga videos. Lagi niyong sundan, huwag magpapahuli. Pag-usapan ni bakbakan, balita niya at laban. Mga Pinoy na di nagpapagapi. Salamat sa mga suporta na lagi nandyan.